Cả hai người chồng đều chết một cách bí ẩn. Ngay cả cảnh sát cũng yêu nó. Tại phiên tòa, anh vén váy liệu lên không chút do dự. Nam cảnh sát bày tỏ sự bất tiện. Cảnh sát chuẩn bị chụp ảnh. Mạnh dạn yêu cầu công an đến gần, nhìn người phụ nữ điềm tĩnh trước mặt. Cảnh sát có chút bối rối. Nhưng anh vẫn luôn nhắc nhở mình phải tỉnh táo. Người phụ nữ tên là Su Lai. Địa điểm khảo sát hải quân. Nhưng khi Su đến nhận xác, nhưng bình yên đến lạ, không có dấu vết của nỗi buồn. Điều này khiến hải quân nghi ngờ, bắt đầu điều tra sâu về nền tảng của việc học. Một y tá trong studio rõ ràng đã phải chịu đựng bạo lực gia đình trong một thời gian dài. Từ Lai đang chăm sóc ông lão khi sự việc xảy ra. Người trả lời cuộc gọi là Su Lai. Tôi nghĩ vẫn còn điều gì đó đáng nghi về Từ Lai. Vụ việc sớm chuyển biến tốt hơn. Nước mắt của Seo Jae bị phát hiện. Hứa Lai giải thích, chồng tôi mong Từ Lai sẽ đồng hành cùng anh ấy. Đã không đồng ý. Hai người họ đã xé nát nhau. Hoàn thành. Hải quân hỏi Từ Lai tại sao lại ghét Sắn đến vậy. Không Từ nói. Tôi thích biển. Hagen bối rối khi nghe điều này. Anh cũng khó hiểu được ý nghĩa. Nhìn một người phụ nữ điềm tĩnh và trưởng thành như vậy trước mặt tôi. Không có bằng chứng đáng kể. Tiếp tục theo dõi từng bước đi của Từ Lai. Ngoài công việc điều dưỡng, người bạn đồng hành duy nhất còn lại là một chú mèo hoang. Anh ta thậm chí còn mang theo xác một con quạ. Thậm chí còn thì thầm điều gì đó với con mèo. Chỉ vì tôi đã cho bạn đồ ăn, quên đi. Nếu bạn nhất quyết muốn cho tôi thứ gì đó, bạn không thể. Thám tử của anh ấy đã mang lá thư của anh ấy đến cho tôi. Hagen bí mật mang về một chiếc lông chim từ con quạ. Bên kia khó nắm bắt, kể cả khi Seo Jae biết Hagun vẫn theo dõi mình hàng ngày. Thay vào đó hãy đi xuống tầng dưới. Hagen từ từ bắt đầu ăn kem cho bữa tối. Người phụ nữ lạ xem phim Hàn Quốc để luyện tiếng Hàn. Nhưng anh đã sớm được đưa trở lại thực tế. Người ta cho rằng Từ Lai từng bị tình nghi sát hại mẹ mình. Ít nhất là án chung thân. Muốn thư anh ấy. Hải quân ngay lập tức lái xe tới. Nhưng phản ứng của Từ Lai lại bình tĩnh đến lạ thường. Mẹ An Tử, dùng fentanyl giúp mẹ ra đi thanh thản. Lấy thanh kiếm của bạn. Nhưng trái tim. Và bây giờ chiếc bình của mẹ tôi. Sau đó cô lấy lá thư tuyệt mệnh của chồng ra. Mặc dù vẫn còn những nghi ngờ. Ngoài ra, các quan chức cảnh sát hàng đầu đã mất kiên nhẫn. Hải quân không giữ khoảng cách với Từ Lai vì điều này. Dành cho Hagen. Vì vợ chồng Hagen thường sống xa nhau ở hai nơi. Tập thể dục cano mỗi tuần một lần. Cảm xúc đã phai nhạt rồi. Cùng lên chùa trên núi dạo chơi và trò chuyện cùng nhau. Từ Lai đã sử dụng chuyên môn điều dưỡng của mình để phá vỡ vẻ đẹp giữa họ. Nhưng ông già đã bị liệt từ lâu. So Hagen mô phỏng quá trình phạm tội của Seo Jae. Cũng có lúc lén lút đổi điện thoại di động của lão nhân. Vì chồng Từ Lai đã phát sóng trực tiếp buổi leo núi ngày hôm đó, để không cho chồng tôi nhìn thấy. Hai tuyến đường leo núi này. Khi anh ấy đang leo núi, sử dụng điện thoại di động của người cao tuổi để gọi cho cơ quan chăm sóc. Khi hải quân leo núi, màn hình hiển thị trên điện thoại cũng vừa phải. Điều này hoàn toàn phù hợp với dữ liệu trong điện thoại di động của ông lão. Về bằng chứng sau này xuất hiện cho thấy người chồng tự tử vì sợ phạm tội. Tất cả đều do Su Lai thiết kế. Đi đối đầu với Từ Lai. Thành thật giải thích mọi chuyện. Nhưng tình yêu của tôi dành cho Hagen là thật lòng. Và bảo anh ta lấy điện thoại di động của ông già, tang vật duy nhất phạm tội của Từ Lai bị ném xuống biển. Hagen cũng nói lời chia tay với Su Lai. Hagen kết thúc cuộc chia ly, chuyển về thành phố biển nơi vợ tôi sống. Tôi tưởng mình có thể dần dần quên đi quá khứ.
anh lại nhìn thấy bóng dáng quen thuộc. Ăn mặc thời trang. Ngoài ra còn có một người đàn ông khác bên cạnh tôi, chồng mới của Từ Lai hào phóng giới thiệu bản thân. Tôi cảm nhận được sự tinh tế trong bầu không khí ở một mức độ nào đó. Nhưng có một dòng chảy ngầm. Thực chất là một kẻ nói dối chuyên nghiệp. Khiến người già đổ bệnh vào bệnh viện. Vì không tìm được chồng mình. Và cảnh báo anh ấy rằng nếu chúng tôi nói, hãy để làng ma cũ đi trước. Đợi đến khi tôi giết chồng cô. Để tránh nguy hiểm, mắc kẹt trong bể bơi của chính mình. Lần này tôi cũng có bằng chứng ngoại phạm. Sau khi hải quân đến thăm và điều tra thì phát hiện ra rằng Từ Lai mặc áo xanh. Có vẻ như có thứ gì đó đang bị ném xuống biển. Sau sự việc, anh thay áo khoác kaki. Hagun tìm lại được xeo dê. Từ Lai thẳng thừng nói quần áo bị đốt, vì khi thi thể chồng cô được tìm thấy, anh biết rằng Hagen chắc chắn sẽ chịu trách nhiệm về vụ án này. Vì vậy tôi đã xả nước trong bể bơi. Có vết máu khi làm việc tại hiện trường. Hagen tỏ ra không thương xót sau khi nghe điều này. Nhưng trong thời gian xét xử, ngay cả máy kiểm tra nói dối cũng xác nhận rằng anh ta đang nói sự thật. Khi cuộc điều tra ngày càng sâu sắc, chiếc xe gần căn hộ của người quá cố, mẹ anh bị kẻ quá cố lừa số tiền lớn. Cảnh sát sau đó đã bắt giữ anh ta. Đoàn Khôn nhanh chóng tỏ tình. Gây kích ứng và đau tim. Đoàn Khôn đã từng nói rồi. Anh ta sẽ giết chồng của Từ Lai và chôn anh ta cùng với anh ta. Cho rồng về làng trước. Đợi ta giết chồng ngươi rồi chôn hắn cho chúng ta. Đồng thời, Đoàn Khôn cũng phủ nhận việc mình bị Từ Lai xúi giục. Hải quân vẫn không tin Từ Lai. Từ Lai yêu cầu hải quân ra tay. Bằng chứng cho thấy anh ta đã giết người chồng đầu tiên của mình. Hagen không hiểu câu này nghĩa là gì. Cho đến khi Từ Lai bị đánh bắt ra khỏi biển cùng lúc. Cuối cùng Hagen cũng biết được sự thật, hóa ra chồng hiện tại của Từ Lai đã chết. Buổi sáng mẹ Đoàn Khôn qua đời, Từ Lai về thăm mẹ Đoàn Khôn. Khi đang đi ăn sáng, Từ Lai dùng 4 hộp đựng tro cốt của mẹ để chia sẻ. Cái chết của mẹ khiến Đoàn Khôn vô cùng cáu kỉnh. Và sở dĩ Từ Lai làm được điều này là vì Hagan. Anh ta đe dọa Từ Lai để giúp anh ta giải quyết vấn đề của Dần Kun. Đăng lên Internet. Anh cũng biết rằng đây là cơ hội để gặp lại Hagan. Nhưng những nghi ngờ và buộc tội vô tận, Hagan đã biết được tất cả sự thật. Anh ấy không hề biết rằng mình đã quyết định chia tay. Ở cuối câu trả lời, tình yêu của tôi bắt đầu. Anh ấy cúp máy, nhìn biển vô tận, đào một cái hố lớn trên bãi biển. Hóa ra những ngày chia tay Hagan, Từ Lai dựa vào điện thoại di động của chuồn chuồn để ghi lại. Hãy đến và trải qua từng ngày nhớ em. Chờ cho đến khi hải quân đến. Hải quân đang kêu gọi và tìm kiếm tận cùng lá phổi. Mặt trời lặn chìm xuống biển. Giúp đỡ lão Nghiêu. Điều gì đó hoàn toàn nên làm. Hải quân cuối cùng đã hiểu. Tôi đã nói tôi yêu anh ấy. Hải quân tiếp tục tìm kiếm Từ Lai trong tuyệt vọng, nhưng Suleder đã dần biến mất cùng với nước biển. Hải quân là một ngọn núi. Một gia đình tưởng chừng như hoàn hảo đang gặp khủng hoảng khắp nơi.
Một người đàn ông không còn lựa chọn nào khác ngoài trốn thoát. Kết hôn ở nước ngoài, trở thành tội phạm. Anh ấy bao dung và bao dung. Bất kể chi phí. Không cần phải đồng ý, anh ấy chỉ cần sự chấp thuận của người anh ấy yêu. Nhưng Đức bằng chứng của